lời dương riêng vì Camwork mà sân fresh chẳng dương bảo Solidwork máu bảo Solidwork máu rụp tiền định rụp chẳng dương select lơ Camwork trong Camwork trên button Camwork máu chẳng nơi khăn program đi định lưu máu dương từ bị hờ hỏi Camwork bị bọn đập bí hỏi giờ Camwork hơi thọc thịt nhưng bác mơ Milling bao dương chẳng bị lột màu này lột màu tổng chẳng là dương đã sai dương phương sân má cùng sân fresh chẳng dương thịt lượng mà nó chẳng là khăn đấy vì miền khuyết tu chẳng trong khuyết tu dương thịt lượng khuyết tu gòn cứ dương do Milling nâng do một trà chẳng bị lột màu khuyết tu gòn một đá part Solidwork Camwork Solidwork gọi import part chẳng như nè dương từ đó từ open file mũi một thằng má thu app one nơi khung program directory này nơi khung example má folder này khung này chẳng những bao cả năng máu cứ dương cho Solidwork máu hỏi dương cho file open top máu nơi khung my computer bao dương ní trong C đã kêu man ấy dương chơi bịa Solidwork data Camwork hỏi giờ example hỏi giờ má hỏi mơ liên hàng crown đi mua đi má thu app one chẳng open vì nó chẳng load màu chẳng nè dương trời ca má ở trên group nâng thằng nâng dương lop đi là mình sân còn lắng hỏi bên pan hà thế mình tọa nó dương trên trang hỏi dương thịt lớn nè Camwork feature 3 lần hỏi click lơ Camwork feature 3 hỏi cái gì machine Camwork NC manager mà đam lơ vía giờ define machine chẳng vì load button library em mà library chụp ok mà đang ở đây đấy chẳng vì load machine feature mà machine feature má dương khi machine button là dương pra machine fresh từ machine má dương select lơ má cái chia mili mai select chẳng load mỏ nè chẳng anh ấy chọc hỏi dương tool grip cho dây thập phết các bạn đại dương pra chẳng dương giờ tool grip one nó matrix select đi các bạn đại dương pra các bạn lịch mũi một man các bạn lịch bi một man phết a id ấy nó miền thằng ngọcตัวมอพอ process อันนี้คือเจียมันสั้นprocess ในยังเปรอะเบียเมียนไอใบอะบุญอะปรามอะจังยังเยอะใบอะมาสลัดมาโอเคหายพอนี้ในครั้งนี้ยังมี tool coolant tool ได้มาเตอร์ลัง composition ในครั้งนี้ครั้ง parameter โปรแกรมยังเยอะโปรแกรมว่าเยอะคือเยอะโปรแกรมด็อกโซนมวยตามนี่ตามเผยกันนี่นะตามนี่เอาหน้ามานี่เอาอะไรนี่ modify control parameter นะไว้ดอกโฟลโมสำหรับเลยโปรแกรมให้นั่งกลุ่มรักระบบดมกลางนี้คือ40จังหลายนี้โปรแกรม number นี่ให้พาสินี่คือเหมือนไพ่ปรามที่คือ40phần tọa máu mơ cái prap tiết trên mình đang mọ mình thử ấy đi tên á ok không đây là bỏ trắng chóp ok thọ máu ra tiền làm đặc biệt define stock double click lên stock manager on the Camwork trắng dương mới Camwork dương đi stock á trắng dương double click lên đang ngó lột màu stock vì miễn bay page ná này chẳng dương prao page nè stock manager chẳng stock manager dương trao offset nè từ lại x vì miễn x đó set đó cái đó chẳng từ non Milling dương cứ cái oi nè ní từ lại x ní từ offset ở smart này mà Milling trên bây giờ rút dương này rút dương này rút dương này nè chẳng này cứ Xbox đã mà Milling này cứ mà Milling khi mà Milling hai material
material ដែលវាឲ្យ select គឺ6001 ចឹងកន្លែង material នេះ material 6001 យកពីតារាងនឹងមកនេះចឹងអត់មានអីទេអូខេពឹបតបមកទៀតមើលទៅតទៀតណាចប់ពី stock ហើយចូល define machine feature define machine feature នេះនៅក្នុងតារាងនេះ extract machine feature ចឹងនៅក្នុង Solidworks យើងទាញអានឹងមកវា load មកហើយណា load define machine feature ឲ្យពងតារាងពង compare នេះ load មកហើយអញ្ចឹងនៅក្នុង mal setup នេះមាន whole group 1 drill អានេះ regular pocket នេះ regular pocket នេះ pocket 2 pocket 3 pocket 4 pocket 5 អាងលើទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងមើលគេទៅទៀតតបមកនេះហើយយើង extract machine feature ហើយចូល generate tool អី tool ប្លង់នេះក្នុងនេះណា generate tool ប្លង់នេះអញ្ចឹងចុចលើ generate មកវា load មកហើយវាពងតែ generate ក្បាត់ C នេះ C ឡាយណាមុនអីនេះអានេះគឺកាលណាវា generate មកវាចេញ center drill គឺចោះរួននាំមុខហើយមករ៉ាស់កងទូហោហែមកនេះមានប្រមាណ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 មាន 13 ដំណាក់កាល C អញ្ចឹងដល់ឡាយនេះគឺចិត្តចប់ហើយមើលតទៀតយើងដល់អីគេ generate to ប្លង់អញ្ចឹងអានេះវាមានadjust parameter ដែរអញ្ចឹងអាឡៃនេះ adjust ហ្នឹងគឺយើងចង់កែតម្រូវ parameter ឧបមាថាយើងគេចង់កែតម្រូវ irregular pocket 1នេះអញ្ចឹងផុតបាត់ហើយ generate to ផុតបាត់ហើយផុតបាត់អានេះម្លងបាត់អានេះឈប់យើងដល់ generate to ផុតបាត់ហើយនេះអាឡៃនេះហើយណាអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះវាចប់ហើយមានតែ generate tool path ហើយនេះចេញលូតមកណា tool path អញ្ចឹងដល់មានអីទេមាន simulation tool path អញ្ចឹងយើងមើល simulation tool path បើយើងអត់ពេញចិត្តយើងអាច edit វាបានអូខេចុច simulation tool path លឿនណាស់ណាចប់នេះលឿនពេកថយក្រោយវិញមួយអានេះចូលដល់ pocket ទីម៉ានមួយតាមជាងតាក់អានេះមកពីកុំព្យូទ័រខ្ញុំ graphic card វាអានេះអត់សូវល្អ graphic card អានេះ Intel ជាប់ graphic card ដាច់រត់ស្រួលតាក់đồ của bệnh khế chịch thôi ấy chọc chân dương mơ tam rút đi chúng nói xôn này ca nghe dương thật nơi lại nè thật nơi lại nè bây giờ ta có bắt đấy nè iteration nè cho nên xôn thật nơi lại nè anh như ai đô với bàn đô cho nên xôn lại nước bán cứ nè cái lại setup nè mà setup thì tới ấy mình setup tới stock manager còn mà đấy configure còn mà đấy rồi cái lại vì property mình đi bật animation bật thu path simulation gì chẳng cái lại setup mà setup về máu vô
machine toolpath simulation toolpath your property many mà đam lưu với giờ edit definition nè edit definition dương chơi ra chùm nói số này đông ca này origin chẳng những ai giờ cái giờ vertex select cái lại công phu mà lấy giờ cái lại center trong giờ lớn nè sợ check ok mới tham ai đấy please select center nè đột màu nữa chẳng cho nói số này là lại như vậy chẳng cho ok mà chẳng vì chơi nhỉ origin of machine direction advanced parameter chẳng vì tất cả update chẳng regenerate mà chẳng bây giờ chẳng nói số này đông ca với nó lại như vậy bây giờ tàng bây giờ đây nhá rồi có tha chúng nó trong ở cho nói số nữa lại nó trong ở trong nói số nữa lại ní đôi khi đấy cứ dừng cho lại setup nó edit nó anh ấy cùng pool này đấy vật tịch chân select lừa vật tịch máu được thằng này hả lượt máu đó ok rồi generate chẳng cần ai generate tới là code của mấy program của mấy đây nữa ok chẳng dân ai simulation toolpath lần vinh của bạn đấy chọn chẳng tại sao tại bọc nhóm việc demo code chẳng những mình ai cái mình lại để chia NC code ban thế tôi dùng full version bạn chẳng lẽ là cố lên bên phần năng trong mình time cho nó mùi chiết dương ri này đi mùi chiết vô thà trong đi này property về clocation là cloud simulation tool phần ní mà define definition đấy bạn nè nè anh đi center trial nhưng ai sẽ còn chất việc màn này tam nằng nữa nè giờ này các anh thu clip các bạn này nè nè window speed ấy ai sẽ tam nằng bàn nữa trial anh si sẽ mấy cái riêng tam nằng bàn nó đôi khi nằng sân này đấyแล้วsẽ lệch mờ ra pocket này mùi mớ edit definition chẳng tool quản lý đọc bày flat and page idle bên này bạn đó high speed steel tip holder idle bàn này thu clip anh si feature cắt mấy cái mấy pattern filter rapid struck hole advanced anh ấy ai cầm nó là bươn với bàn nữa nè spin doll với giờ từ cao sập tế anh ấy spin doll speed anh ấy là bươn nè cutting speed với giờ từ cao sập tế spin doll speed với đó chiêng pi pòn fit per thu bàn dừng giờ fit rate bàn này thật là bươn để dạng bên si fit rate nè cứ giờ ta phone 22 mili ai sẽ không năng bạn ok chọc nắng